Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Đã có ai thắc mắc rằng vì sao mà Ninh Diêu lại thích Trần Bình An không? Dù cho xét về bất cứ khía cạnh nào thì có vẻ như Trần Bình An đều không xứng với nàng. Vậy thì hôm nay hãy cùng mình nhìn lại hành trình của một thiếu niên quê mùa mới tập được một chút võ đạo đã dám vượt ngàn núi vạn nước đến gặp cô nương mình thích để mà tỏ tình nhé. Đầu tiên phải nói đến là một việc trước khi Ninh Diêu rời khỏi Ly Châu Động Thiên thì Trần Bình An đã đáp ứng với nàng là sẽ luyện tập 6 bước chạy cọc trong Hám Sơn Quyền Phủ 100 vạn lần. Tiếp đến là thiếu niên này nhận lời sẽ đưa thanh kiếm mà Ngụy Cung đã rèn cho Ninh Diêu đến kiếm khí trưởng thành. Hai việc này mình sẽ nói đến tác dụng của nó trong phần của Ninh Diêu. Còn về phía Trần Bình An thì phải biết rằng chuyến đi này rất nguy hiểm, không nói đến việc phải đi đến nơi hoàn toàn xa lạ, lại thêm trên lưng mang theo trí bảo là một thanh thần binh lợi khí như thế kia thì càng dễ khiến người khác thèm muốn. Còn nếu như ở lại quê hương thì hắn đang sở hữu mấy tòa đỉnh núi, toàn quyền khai thác tất cả tài nguyên ở đó. Trong thị trấn thì cũng có 2 gian cửa hàng là tài sản của hắn nữa. Quả thật là chỉ cần nằm không cũng giàu ú ụ. Nếu không phải là Trần Bình An thì khả năng là bất cứ ai khi ở trong hoàn cảnh tương tự như hắn đều sẽ đắn đo suy nghĩ một chút xem có nên bỏ lại tất cả những gì đang có như trên kia để mà bước chân lên hành trình nguy hiểm tính mạng vì một cô nương mà mình quen biết còn chưa tới 1 tháng hay không. Vậy là khi Ngụy Cung rèn xong thanh kiếm cho Ninh Diêu, Trần Bình An lưng vác 2 thanh kiếm là Trảm Yêu và Trừ Ma, eo đeo dưỡng kiếm hồ màu đỏ, đầu cắm ngọc trâm, chân đi giày cỏ, một mình xuôi nam, mục tiêu là kiếm khí trưởng thành. Trong hành trình này, thiếu niên đã quen biết và trở thành bạn vong niên với một vị tiền bối đã có kinh nghiệm lăn lộn giang hồ ít nhất là 80 năm, đó chính là Tống Vũ Thiêu, người mà Trần Bình An cực kỳ kính trọng. Qua thỉnh giáo kinh nghiệm tình trường của lão tiền bối này mà Trần Bình An biết được một sự thật là nếu như cô nương mà ngươi ưa thích nhìn ngươi mà nói một câu Trần Bình An, ngươi là một người tốt, nhưng điều đó có nghĩa là sau từ nhưng thì vế trước đều vô nghĩa và người nghe thấy câu nói này có thể đi uống rượu thất tình được rồi. Thế là ôm tâm lý sợ hãi này, Trần Bình An tiếp tục xuôi nam, vượt qua mấy lần nguy cơ sinh tử. Cuối cùng thì thiếu niên quê mùa này cũng đặt chân được tới đảo Huyền Sơn, nhưng hắn còn phải đợi thêm một thời gian vì thời điểm hiện tại còn chưa phải lúc thông lộ giữa 2 tòa thiên hạ được mở ra. Vậy là ôm tâm lý đi mua gì đó làm quà cho mấy người như Lý Bảo Bình, Lý Hòe, Lâm Thủ Nhất, Trần Bình An đi dạo các nơi trên đảo Huyền Sơn. Tại đây, hắn đã đi đến Kính Kiếm Các, chính là nơi đặt phỏng chế 13 thanh bội kiếm của các kiếm tiên đã tham gia trận chiến kinh thiên động địa năm xưa. Trong đó có một thanh bội kiếm tên Thù Du của nam kiếm tiên họ Ninh và một thanh bội kiếm tên U Hoàng của nữ kiếm tiên họ Diêu. 2 thanh bội kiếm này đặt cạnh nhau, chúng bị những người đến tham quan nơi đây chỉ vào mà nhục mạ, cười khẩy, thậm chí nhổ nước miếng. Chứng kiến điều này, Trần Bình An yên lặng ở trong một góc đợi. Mỗi khi không có người nào làm gì 2 thanh bội kiếm này thì hắn sẽ nhanh chóng tiến đến, lau chùi cẩn thận và đặt lại về vị trí cũ. Đến nỗi người nhìn thấy còn tưởng Trần Bình An là một tên tạp dịch, chịu trách nhiệm bảo quản đồ vật ở đây, không quan tâm đến những ánh mắt kỳ thị của người khác. Hắn cứ lặp đi lặp lại làm việc này mãi cho đến nửa đêm. Không biết từ lúc nào mà Ninh Diêu đã đứng trước mặt Trần Bình An. Trong lúc vẫn còn chưa tin vào mắt mình thì hắn đã nghe thấy Ninh Diêu hỏi: Trần Bình An, tại sao thư gửi đến nhà ta không phải ngươi viết mà là Nguyện Tú viết? Ý của ngươi là như thế nào? Đầu còn chưa kịp nhảy số, Trần Bình An liền nghe một đằng trả lời một nẻo: Đã lâu không gặp, Ninh cô nương. Ninh Diêu thì tức giận, không biết là vì mình hỏi mà hắn không đáp hay là vì bộ dạng ngơ ngơ ngốc ngốc của Trần Bình An vẫn giống như trong trí nhớ. Nàng hỏi vặn lại: Đã lâu không gặp, từ khi từ biệt đến giờ mới bao lâu? Đúng vậy, mới có bao lâu? Từ khi đấy đến giờ mới chỉ 2 năm có dư. Đối với một người tu luyện thì như một chớp mắt, đối với phàm nhân cũng không tính là thời gian dài, nhưng đối với Trần Bình An thì như thật lâu. Nhận lời sẽ luyện tập Quyền Phủ 100 vạn lần thì đã được 98 vạn lần rồi, đã đi qua ngàn vạn dặm, đã mấy lần vượt qua nguy cơ sinh tử rồi. Vẫn còn chưa thoát khỏi hồi tưởng thì hắn nghe thấy câu nói nhiều lần khiến mình sợ đến tỉnh giấc giữa đêm. Ninh Diêu nói: Trần Bình An, ngươi là một người... Càng đáng sợ hơn là Ninh Diêu lại dừng đúng lúc này vì nàng phát hiện ra thiếu niên dám đánh từ to đến bé ở Ly Châu Động Thiên này đang sợ đến toát mồ hôi lạnh, trong nháy mắt đã ướt đẫm lưng rồi. Trần Bình An dứt khoát ngăn lại mấy chữ cuối cùng chưa nói ra của Ninh Diêu. Hắn uống một ngụm rượu cho đỡ sợ, lại uống thêm một ngụm lấy can đảm. Trong bụng ấp ủ một lúc mới chuẩn bị tỏ tình thì Ninh Diêu thấy hắn ngăn lời mình lại, rồi liên tục uống rượu, xong lại không nói gì thì nàng mới thắc mắc: Trần Bình An, ngươi từ lúc nào đã biến thành tử quỷ rồi? Vậy là số dũng khí vừa mới vất vả lắm mới mang được lời trong lòng leo từ bụng đến miệng rồi thì gặp câu nói này của Ninh Diêu, chúng như bị dọa đến tuột tay, lại ngã một mạch từ miệng xuống đến bụng, từng cái tan thành mây khói. Đáng thương cho Trần Bình An lại phải tiếp tục uống rượu để lấy lại dũng khí, cuối cùng cũng nói ra được một câu: Ninh Diêu, ta thích cô. Nhưng mà đối với lời thổ lộ của Trần Bình An thì Ninh Diêu không từ chối cũng không đáp ứng, lại kết hợp với nửa câu nói vừa mới nãy của Ninh Diêu đã khiến cho Trần Bình An nhà ta khóc ròng trong lòng nhiều chút rồi. Nhìn theo bóng lưng của nàng rời đi không chớp mắt, hắn nhớ đến Ninh cô nương đã từng hỏi hắn rằng có thích nàng hay không. Khi đó hắn trả lời khiến nàng không vui. Bây giờ hắn đã giống như lời nàng nói khi đó, nhưng hình như Ninh cô nương vẫn không vui. Kết thúc phía Trần Bình An, bắt đầu phía Ninh Diêu, nhân sinh của nàng rất đơn giản, đó là luyện kiếm và trảm yêu.
Từ khi quay về kiếm khí trưởng thành sau chuyến đi hạo nhiên thì sinh hoạt của Ninh Diêu còn thêm một hoạt động nữa, đó là ngẩn người. Nàng sinh ra tại kiếm khí trưởng thành, lớn lên tại đây, nếu không có gì thay đổi thì một ngày nào đó nàng cũng sẽ ngã xuống tại chiến trường, thân xác cũng không còn. Điều đó có thể là hôm nay, ngày mai hoặc là một ngày nào đó, sinh tử trên chiến trường là điều cực kỳ bình thường. Làm gì có người con gái nào muốn người yêu thương mình trước sau gì cũng sẽ phải chịu nỗi đau sinh ly từ biệt cơ chứ. Ninh Diêu làm sao có thể không ưa thích người vì một lời đề nghị của mình mà luyện tập một bản quyền phủ thô thiển 100 vạn lần. Nên biết rằng đến người viết ra quyền phủ đó là Cố Hữu cũng cảm thấy bản thân mình không thể nào kiên trì luyện tập 6 bước chạy cọc một cách nghiêm túc như vậy được. Nam nhân này còn không chút đắn đo mà vượt ngàn vạn dặm đưa kiếm đến đây, nên biết rằng một người như Ninh Diêu thừa hiểu rằng với gia sản đang có thì Trầm Bình An chả việc gì phải vượt hiểm nguy để đi đến đây. Lại thêm thiếu niên này mưu cầu gì khi lau chùi hai thanh bội kiếm Thủ Du và U Hoàng. Thật nếu như lúc đó có người ngứa mắt hành động của hắn, không những muốn đánh hắn mà còn muốn phá hủy hai thanh kiếm phỏng chế đó thì sao? Với tâm tính của Trầm Bình An, chắc chắn sẽ ngăn cản đến cùng, thậm chí là phải liên tiếp phá cảnh võ đạo để có đủ thực lực chống đỡ thì hắn cũng sẽ làm. Điều đó đồng nghĩa với con đường võ đạo đoạn tuyệt tại đây. Bởi vì đối với Trầm Bình An thì ưa thích một cô nương không thể chỉ nói ngoài miệng. Nếu hôm nay hắn không dám vì người mình yêu mà bỏ ra thứ trọng yếu như con đường võ đạo thì sau này hắn có trở thành kẻ có tiền, trở thành kiếm tiên, thậm chí là đại kiếm tiên lợi hại đi chăng nữa thì chắc gì hắn sẽ dám. Không phải là kẻ càng có nhiều thì càng sợ mất đi, càng tham lam sao? Thế thì hóa ra cũng chỉ là yêu trên miệng mà thôi, chỉ là lời ngon ngọt để lừa dối thôi. Thử hỏi một nam nhân yêu nàng đến chân thành như vậy lại còn không phải chỉ nói miệng, người ta dùng từng bước đi đến, từng quyền tập luyện, từng việc đã làm để chứng minh sự chân thành đó. Thử hỏi Ninh Diêu làm sao có thể không ưa thích Trầm Bình An cơ chứ? Liệu rằng tiếp theo Trầm Bình An sẽ làm gì để chinh phục lượng kiếm tiên trong lòng hắn? Ấn đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.